Mến chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube Học đầu tư Forex cùng Tiên Xanh. Trong chuỗi series sắp tới, Tiên Xanh chia sẻ cho bạn về kỹ năng xử lý tình huống khi giao dịch hàng ngày trên thị trường Forex. Và nội dung ngày hôm nay trong video đầu tiên chúng ta sẽ nói chuyện ở giới hạn thời gian là 30 phút với chủ đề đó là kỹ năng xử lý tình huống trong quá trình giao dịch theo mẫu hình. Và nếu bạn đang tìm hiểu về các phương pháp của Tiên Xanh, cụ thể là những phương pháp phân tích tâm lý và những mô hình như dao găm, lựu đạn, nhịp điệu thâu miên, vân vân, thì bạn biết rằng trong lúc mà chúng ta trade không phải thị trường khi nào nó cũng đi theo đường thẳng là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai là có những thời điểm rất khó khăn, như là lúc tin ra, như là lúc mở phiên, hoặc là đơn giản hơn thị trường nghỉ lễ. Thì những khi đó thị trường nó rất là khó chịu, lên xuống đi ngang đi lòng vòng, và có khi là nó chạm stop loss của bạn rồi sau đó nó lại quanh trở về điểm TB. Và nhiều khi bạn bị thị trường nó rỉa rất khó chịu, trong những ngày đó bạn mắc một ít, bạn vào rồi nó lại mắc ít, rất là khó chịu. Và vậy làm thế nào để ta xử lý tình huống trong những trường hợp đặc biệt như vậy? Vậy thì ngày hôm nay Sang xin phép là chia sẻ cho bạn một ví dụ về phương pháp giao găm. Đây là một trong những nhánh của phương pháp phân tích tâm lý. Thì bạn sẽ nhìn thấy ở đây ta có một mẫu hình như sau. Đầu tiên ta vẽ một đường thẳng nối và đi qua ba vị trí đáy: vị trí đáy số 1, vị trí đáy số 2, vị trí đáy số 3. Ba vị trí đều đáp ứng tiêu chí rõ, mạnh và gần. Tại các vị trí đáy đều di chuyển theo hình chữ V, đều có nến thân dài tăng hoặc giảm. Sau đó ta nhìn thấy một mẫu hình khác. Ở đây là một mô hình nến đỏ thân dài giảm xuống rất mạnh, và sau đó có một mô hình nến xanh thân dài đóng cửa nằm trên vùng cản. Theo nguyên lý thì trong trường hợp này chúng ta có thể vào lệnh theo mô hình dao găm, bởi vì ở đây đã có nến xanh thân dài đóng cửa nằm trên vùng cản tại cây nến lúc 22 giờ. Vậy nếu mà chỉ đơn giản là vào theo mô hình dao găm thì rất là dễ và không có gì để nói. Điều đáng nói đây là giá nó có nhiều nhịp lên xuống trước khi đạt được ở điểm TB. Vậy chúng ta muốn TB trong mẫu hình này thì Xanh sẽ chỉ cho bạn như sau. Ta vẽ một hộp. Rồi, Xanh sẽ vẽ cái hộp ha. Tính từ vị trí thị trường giảm đến vị trí giá thấp nhất. Và sau đó Xanh copy cái hộp này đặt lên phía trên. Theo nguyên lý thì chúng ta đã có thể là chốt lời rất là dễ dàng đúng không? Nhưng không, thực tế thì giá đi lên xuống và kéo dài trong một khoảng thời gian lên đến 3 hoặc 4 ngày sau đó mới đạt được điểm TB. Và trong quá trình giá di chuyển lên xuống thì nó trải qua các giai đoạn như là ngày nghỉ lễ của thị trường, và những cái khoảng thời gian thị trường có khoảng trống giá hay còn gọi là khoảng gap, và thị trường nó còn đi xuống và nó chạm điểm dừng lỗ của bạn. Vậy ta phải xử lý tình huống như thế nào? Để xử lý tình huống thì bạn phải nhớ như sau. Trong quá trình giá di chuyển thì ta biết rằng không ai biết trước được là giá nó sẽ đi theo hướng nào. Nó có thể tăng hoặc giảm, nhưng đôi lúc là nó đi lòng vòng. Và trong quá trình giá đi lòng vòng, bạn có thể bị rỉa và mất rất nhiều tiền và nhiều lần. Và xin chỉ bạn này, hãy bắt đầu với khoảng thời gian bạn vào lệnh, hãy tìm về điểm mà bạn vào lệnh, và bạn đã làm đúng theo các nguyên tắc và điều kiện của phương pháp là bạn cần có nến xanh thân dài nằm trên vùng cản và bạn có thể vào lệnh ở đây. Bạn sẽ chờ khi có nến xanh thân dài đóng cửa nằm trên vùng cản, và ở đây đã có. Vậy thì thị trường đã đóng nến rồi, bạn sẽ tiếp tục chờ cây nến tiếp theo để vào, và thường cây nến tiếp theo bạn sẽ vào lệnh ở đây. Nếu bạn sử dụng những phương pháp khác, xin tin chắc rằng các bạn cũng sẽ luôn đặt cho mình điểm dừng lỗ và chốt lời. Mẫu phương pháp sẽ có dừng lỗ chốt lời khác nhau. Và với phương pháp của Tiên Xanh thì nó cân bằng giữa hai yếu tố, đó là tỷ lệ lợi nhuận và xác suất thắng. Vậy trong trường hợp này, thị trường cho bạn biết rằng xác suất thắng của bạn rất cao, và bạn phải cân nhắc là nếu xác suất thắng cao thì bạn sẽ vào lại như thế nào. Giờ chúng ta sẽ tính. Thường ta muốn muốn đặt dừng lỗ thì chúng ta phải nói về chốt lời. Chúng ta sẽ xem thử là mình sẽ chốt lời ở đâu. Các bạn sẽ muốn chốt lời tại vị trí là 2.664 đô la. Vậy thì khi các bạn đặt dừng lỗ, thường á, những anh chị nào theo phân tích kỹ thuật sẽ đặt dừng lỗ ở bên dưới vùng cản khoảng là từ 3 đến 5 giá. Nếu ta sử dụng các phương pháp khác như là phương pháp giao găm của nhánh phân tích tâm lý, ta sẽ đặt dừng lỗ ở từ một nửa hộp
là ở đây, hoặc là 2/3 hộp là ở đây. Vậy mình đặt dừng lỗ ngắn hay dài thì là do phương pháp, mỗi phương pháp sẽ yêu cầu một điều kiện khác nhau. Ví dụ ta sử dụng khung thời gian H4 thì ta nên dừng lỗ ở một nửa hộp, đúng không? Nhưng nếu mà ta try ở khung thời gian H1 thì ta nên dừng lỗ ở xa hơn là 2/3 của hộp. Đấy, thì mỗi phương pháp sẽ có nguyên tắc và điều kiện, bạn cần phải nắm rõ các phương pháp bạn sử dụng. Và ở đây là Sanh muốn sử dụng các phương pháp, cách thức của Tiên Sanh và cái lối tư duy Tiên Sanh để bạn có thể à, tham khảo nó và áp dụng cho những phương pháp khác, chứ không nhất thiết là phải học theo Tiên Sanh thì làm theo ý chang như vậy, là không phải các bạn đó. Mình như bản thân Tiên Sanh này, hồi xưa mình đi học rất là nhiều người, thì mỗi người có một cái hay riêng của họ, thì mình cứ lụm nhặt mỗi người một chút và về mình xem thử cái nào mình xài được thì mình đưa vào cái hệ thống của mình, chứ không phải là mình đưa hết vào nha các bạn. Thì chúng ta cứ xem thử đi, trên cái tinh thần khoa học mình cứ lắng nghe họ nói cái gì, sau đó mình xem thử là trong thực tế thì có cái mẫu hình nào như vậy hay không, rồi cái mẫu hình đó có áp dụng được hay không, và nếu áp dụng được thì nó có tạo ra lợi nhuận cho chúng ta hay không. Đó thì mình cứ xem trên thực tế nha. Rồi giờ giả sử khi vào lệnh thì Sanh có thói quen như sau, đó là không vào một cục mà chia vốn ra làm 3 lệnh. Tại sao lại phải chia ra như thế này? Tại sao không vào một lệnh cho khỏe, cho thoải mái mà phải chia vốn ra làm 3 lệnh? Thì các bạn có bao giờ nghe một câu nói này hay không? Bạn cần phải bỏ tất cả những quả trứng của mình. Mình có rất là nhiều trứng thì mình phải bỏ những quả trứng đó vào nhiều rổ. Tất cả trứng, nhưng mình không nên bỏ vào một rổ mà nên bỏ vào nhiều rổ. Một số người thì phản biện nói rằng tại sao phải bỏ vào nhiều rổ? Thay vào đó, tại sao chúng ta không bỏ những quả trứng này vào một rổ mà thôi? Vào một rổ và chúng ta hãy canh cái rổ đó thật kỹ. Đúng, các bạn nói như vậy là đúng, các bạn phản biện là đúng. Nhưng khi các bạn vào thực tế, các bạn mới hiểu là tại sao các nhà đầu tư hoặc các nhà giao dịch chuyên nghiệp luôn nói rằng là hãy bỏ trứng vào nhiều rổ. Bởi vì bạn đâu có biết được thị trường nó sẽ lên hay sẽ xuống, đó là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai, bạn không có biết được là khi nào thị trường sẽ lên và khi nào thị trường sẽ xuống. Và câu chuyện thứ ba là bạn không biết được nó sẽ di chuyển theo cái mẫu hình nào hay cách thức nào. Nhiều khi sáng nó tăng, chiều nó giảm, tối lại tăng thì chúng ta sẽ bị sai sóng. Chính vì vậy, những người giao dịch chuyên nghiệp họ bảo rằng bởi vì bạn không phải là người đẻ ra thị trường, bạn không phải là con gà, nên những quả trứng của bạn, bạn không thể nào để nó vào một cái ổ được, mà bạn phải chia nó ra làm nhiều ổ, nhiều rổ khác nhau. Đó là lý do chúng ta không phải là con gà, chúng ta không đẻ được quả trứng, nên chúng ta phải để các quả trứng vào nhiều rổ để đảm bảo rằng là nếu mà ta sai và nếu như cái phân tích của chúng ta không đúng thì chúng ta sẽ không có bị mất hết tiền. Và Sanh biết rằng anh chị có thể nghe cái này nó còn mơ hồ đúng không, nhưng Sanh sẽ chỉ cho bạn này cái hình dung. Nếu bạn đưa tất cả tiền của mình vào một lệnh duy nhất và giá chỉ đơn giản là quanh xuống, chạm stop loss, vậy là bạn đã bị đẩy ra khỏi trò chơi. Nhưng nếu bạn chia bóng ra làm 3 lệnh thì tình huống lúc này sẽ khác, và hãy xem kết quả tiên xanh như thế nào. Thường về lý thuyết thì ta học về một phương pháp, một cái công thức nào đó thì chúng ta sẽ đặt dừng lỗ và chốt lời như thế này. Mình thấy đây là có điểm dừng lỗ và chốt lời hợp lý. Sau đó trên thực tế như sau, mình cho giá chạy, thị trường bắt đầu di chuyển cây lên cây xuống và Sanh sẽ cân nhắc nếu có nến đỏ thân dài nằm ở bên dưới vùng cản, Sanh sẽ đóng bớt một lệnh. Vậy trong trường hợp này Sanh đã có thấy nến đỏ rồi, nhưng nó không phải là nến thân dài, nó chỉ là một loại nến có rao dài hơn phần thân, nên lúc này Sanh quyết định vẫn giữ. Khi và chỉ khi có nến đỏ thân dài đóng cửa bên dưới vùng cản thì Sanh sẽ xử lý tình huống, lúc này mới cần đến kỹ năng của một người có kinh nghiệm. Còn bình thường á, vào lại dừng lỗ này một đứa trẻ 3 tuổi cũng có thể làm được. Nhưng tại sao chúng ta là một nhà giao dịch chuyên nghiệp chúng ta phải có mặt ở đây? Hãy xem tình huống như sau. Thị trường di chuyển và đóng một cây nến đỏ thân dài nằm dưới vùng cản. Lúc này việc của bạn là phải xử lý tình huống. Bởi vì nếu bạn không xử lý, bạn có thể gặp trường hợp là giá lao dốc mạnh. Trường hợp giá lao dốc bình thường á, thì mình có thể đổ lỗi do xui, do tin tức ra. Nhưng nhiều khi bạn cũng không biết được cái tin tức đó là do ai và cái tin tức đó có mạnh hay không. Ví dụ cái tin như sau: Mỹ bị Nga tấn công bằng bom nguyên tử. Cái tin đó không biết là thật hay giả, nhưng nếu tin đó nó được tung ra và nhiều người hoảng sợ họ bán
thì thị trường sẽ lao dốc rất là mạnh, và bạn cứ giữ lệnh thì bạn sẽ bị lỗ, và bạn lỗ rất là nặng, đúng không? Lúc này thì bạn cần xử lý như sau. Theo nguyên tắc thì trong trường hợp này, phương pháp thì bảo là không cần phải xử lý gì cả, nhưng với kỹ năng của một người chuyên nghiệp chúng ta cần xử lý như sau. Ta cần phải cắt bớt một lệnh, cắt bớt một lệnh. Vậy lúc này khoản thua lỗ của bạn sẽ như sau: tính từ điểm vào lệnh cho đến điểm dừng lỗ thì mình sẽ vẽ một cái hộp ha. Đây là hộp tính từ điểm vào lệnh đến điểm dừng lỗ của bạn. Bạn vào lệnh ở trên vùng cản và bạn cắt khi có nến đỏ đóng cửa bên dưới vùng cản, và đây là khoản thua lỗ của bạn. Hãy hình dung đây là chiếc hộp đen, và chiếc hộp này chứa cái khoản thua lỗ của bạn, và bạn vẫn còn đang giữ hai lệnh thị trường. Về nguyên tắc thì bạn vẫn giữ số đông các lệnh của mình bình thường. Sau đó bạn thấy kết quả như sau: thị trường quanh xuống, và ở đây thì giá lại quay đầu lên, may quá các bạn ạ. Trong trường hợp này bạn thấy rằng giá chưa chạm stop loss của hai lệnh còn lại, và tiếp tục như sau. Tình huống xảy ra, chúng ta hãy xem tình huống xảy ra như thế nào. Giá quay đầu lên. Vậy khi này với bản thân Thiên Xanh thì Xanh sẽ có chiến lược như sau. Xanh vẫn còn đang giữ hai lệnh, và ta mặc định rằng các lệnh này có khối lượng bằng nhau. Thì lệnh đầu tiên Xanh đã bị thua lỗ, và lệnh tiếp theo Xanh quyết định rằng mình sẽ đem khoản thua lỗ này để cho lệnh thứ hai này gánh vác, và lệnh thứ hai này mình sẽ kéo dừng lỗ về đây và chốt lời về đây. Tỷ lệ dừng lỗ và chốt lời sẽ là một màu. Các bạn có thể nhìn thấy khoảng cách của đường màu đỏ và màu xanh này là bằng nhau, và Xanh sẽ điều chỉnh cho hai anh này là bằng nhau ha. Sau đó mình sẽ chờ như sau: giá di chuyển, cho giá di chuyển ha. Nếu giá di chuyển đi lên trên, vậy thì kế hoạch của mình thị trường bảo là đã đúng, không sao cả, về phương pháp vẫn đúng nguyên tắc thôi. Nhưng khi này mình đã đóng lệnh này đi, vậy thì mình có lệnh một và lệnh hai. Lệnh một lỗ, ví dụ khoản lỗ ở đây là lỗ 10 đô la chẳng hạn, thì lệnh thứ hai nó đã giúp Xanh thu hồi vốn, đúng không ạ? Lệnh thứ hai đã giúp Xanh thu hồi vốn, và lệnh thứ ba Xanh vẫn tiếp tục giữ trên thị trường để chờ có lợi nhuận. Rồi, kịch bản như sau: lại một lần nữa giá di chuyển và nó không đi theo ý của mình. Lúc này thị trường có một nến đỏ thân dài giảm bên dưới vùng cản. Trước đó thì cái nến đỏ đây nó chưa phải là nến đóng bên dưới vùng cản, nhưng cây nến thứ hai vào khoảng thời gian, chúng ta hãy cùng nhau xem khoảng thời gian là 18 giờ tối, thị trường có nến đỏ thân dài đóng cửa nằm dưới này. Tín hiệu này rất nguy hiểm. Vậy chúng ta cần làm gì ở trong trường hợp này? Chúng ta cần cắt lỗ. Vậy ta sẽ cắt lỗ lệnh thứ ba. Lệnh thứ ba này ta sẽ cắt lỗ, và khoản thua lỗ của ta sẽ như sau: đợi đến khi cái nấy thì đây chính là khoản thua lỗ của mình. Một chiếc hộp đen máu được tạo ra, và nó nói rằng là tổng 3 lệnh của bạn đã tạo ra một khoản thua lỗ. Nhưng bạn hãy vui vẻ, bởi vì khoản thua lỗ của bạn rất may nó chỉ là 1/3 lệnh, khối lượng nó nhỏ, nên may quá nó không lỗ nhiều. Nếu bạn đánh bình thường, ta hãy hình dung một trader giao dịch bình thường như sau: anh ấy chỉ mở một lệnh mua ở đây, và anh ấy chốt lại ở đây, và sau đó anh ấy dừng lỗ ở đây. Nếu anh ấy đặt cược vào trong thị trường là 100 triệu, đấu lại nó sẽ mở được là 3 lót, thì kịch bản ở đây anh ấy sẽ có kết quả như sau: anh ấy lỗ toàn bộ số tiền mình đặt cược, và nếu là anh ấy sẽ kiếm được là 150 triệu cho 3 lót đã vào. Đây là cách đánh của một người bình thường: lỗ 100 triệu và có thể kiếm được 150 triệu cho khối lượng là 3 lót. Còn với cách đánh của Thiên Xanh như sau: bạn chỉ đơn giản là hai lệnh trước đó bạn đã hòa, bởi vì nó có cùng khối lượng. Lệnh này bạn sẽ lỗ một ít, từ khoảng giá 2627 cho đến là 2615 bạn sẽ lỗ, và số lót của bạn chỉ đơn giản là một lót. Và thay vì bạn lỗ như người trước đó là 100 triệu, thì trong trường hợp này Xanh tin chắc là chỉ với khối lượng một lót thay vì 3 lót, và chỉ cần dừng lỗ ở một nửa thay vì dừng lỗ đợi giá stop loss, thì bạn sẽ mất đâu đó chỉ khoảng, Xanh nghĩ là chưa tới 30 đến 40 triệu, tức là chưa đến 1/3 thua lỗ so với cách chơi của người thông thường. Đây chính là điểm hay của Tiên Xanh khi chúng ta xử lý tình huống. Chúng ta chỉ đơn giản là cắt, và sau đó chúng ta vào lại. Hãy thoải mái với thị trường, bởi vì chỉ những người thoải mái mới được thị trường thoải mái. Bây giờ chúng ta hãy hình dung
Chúng ta đang dính một cái khoản lỗ với khối lượng một lót, và ta biết rằng cái khoản lỗ này không phải là số tiền làm ta phải nhảy cào, đúng không các bạn? Không có ai nhảy cào, không có ai phải bán nhà nếu mà ta lỗ ở một cái mức có giới hạn và một mức lỗ nho nhỏ mà thôi. Việc tiếp theo các bạn như sau: cứ để thị trường làm việc của nó, và nếu thị trường quay trở lại thì chúng ta lại vào lại bình thường. Nhưng nếu nó không tăng trở lại, ví dụ đây chúng ta thấy là thị trường chưa hề có nến xanh, thân dài đóng cửa nằm trên vùng cản, vậy chúng ta có thể quyết định là đứng ngoài. Và cái ngày hôm đó bạn hãy nhìn ở đây là khoảng thời gian ngày 30 31 tháng 12 năm 2024. Vậy cái khoảng thời gian này là khoảng thời gian rất là nhạy cảm, bởi vì nó chính là khoảng thời gian cuối năm, và chúng ta có thể gặp những cái khoảng thời gian thị trường nghỉ lễ cuối năm, đúng không? Vào ngày 1 tháng 1 năm 2025 thì thị trường sẽ nghỉ lễ. Chính vì vậy ta biết rằng thị trường nó sẽ hầu như đứng im, mà có thể có những khoảng trống giá rất khó khăn. Đây là lúc mà chúng ta cần phải xem xét. Nếu mà ta giữ lại như người trước đó, người bình thường, thì ta đã dính đủ, lãnh đủ thị trường, mắc đủ. Nhưng nếu ta là một người linh hoạt xử lý thì trường hợp này mình chỉ đơn giản là không bị dính lệnh nữa, đâu có vào đâu mà sợ. Tiếp tục hãy quan sát. Sau khi ngày nghỉ lễ qua đi, thị trường phục hồi trở lại và tăng lên. Chúng ta vào lại vào khoảng thời gian một cái khoảng thời gian khác. Lúc này giá đã có một số dấu hiệu là chớm tăng, và việc của bạn là gì? Cần chờ một nến xanh thân dài đóng cửa nằm trên vùng cản. Lúc này điều may mắn đã đến, đã có một nến xanh thân dài đóng cửa nằm trên vùng cản. Theo nguyên tắc chúng ta có thể vào lại bình thường, vào lại trở lại. Và khi này ta sẽ vào lại như sau: mình lại tiếp tục vào ba lại như bình thường, vào lại mua. Đây, nến xanh thân dài, đợi nến xanh thân dài xong vào lại mua ở đây. Theo nguyên tắc là vẫn dừng lỗ dưới này, vẫn đặt dừng lỗ ở đây, nhưng chúng ta sẽ xử lý tình huống và sẽ kéo cho điểm dừng lỗ và điểm chốt lời sẽ có cái tỷ lệ lợi nhuận là một màu các bạn ha. Bỏ ra 1 đồng sẽ có khả năng là kiếm được 1 đồng hoặc lỗ 1 đồng, vậy thôi. Thì ta hình dung đây là khoản thua lỗ của mình, và khoản thua lỗ này nó có tổng khối lượng là một lót, và đây là lỗ, khoản lỗ của nó. Thì ở đây Xanh sẽ vào như sau: mình vào hai lệnh, mình vào hai lệnh thôi. Tại sao không vào ba lệnh như trước đó mà chỉ vào hai? Bởi vì khi mà Xanh đang có khoản thua lỗ thì mục tiêu của Xanh đó là, nếu bạn đang đi trên một con đường và bạn té ngã, mục tiêu của bạn đó là phải đứng dậy, chứ không phải là bò về phía trước. Hãy hình dung câu chuyện mà Xanh đang mô tả cho bạn. Bạn đang đi về phía trước, hướng về một cái đích, và bạn té ngã. Việc của bạn đó là bạn đứng dậy và đi, tiếp tục đi, chứ không phải là bạn bò như một con gì đó. Không phải cũng như vậy, không ha? Thì Xanh sẽ không chỉ các bạn là cách bò về phía trước, mà Xanh chỉ các bạn là đứng dậy và tiến về phía trước. Và đứng dậy đây là chúng ta làm gì? Khi té chúng ta đứng dậy, tức là khi lỗ chúng ta phải thu hồi vốn. Vậy thì mục tiêu của Xanh tiếp theo ở đây là không phải kiếm lời, mà mục tiêu của Xanh đó là thu hồi vốn, thu hồi vốn mà thôi. Và chỉ kiếm một ít lợi nhuận khi và chỉ khi đã thu hồi vốn. Mình cứ vào lại bình thường, cứ đặt SLTP như thế này bình thường theo phương pháp của mình. Nhưng sau đó chúng ta định hình ở đây là ta vào một lót, ở đây ta vào một lót, đúng không? Nếu trước đó ta vào tổng cộng là 3 lót, thì ở đây mình chỉ vào có một lót thì tổng cộng được 2 lót vẫn nhỏ hơn lại trước đó. Vậy thì điều mình làm đúng là khi ta có sai, ta có thua lỗ thì ta giảm khối lượng, ta giảm khối lượng lại ha. Đừng có quá đam mê với thị trường, đừng có quá cay cú. Và nếu các bạn làm ngược lại cách làm của Xanh, đó là bạn tăng khối lượng lên để gỡ, thì đây là một trong những cái sai lầm chí mạng của các trader thông thường, sẽ làm cho họ bị cháy tài khoản. Bây giờ việc của bạn như sau, hãy xem này. Chúng ta cứ vào lệnh này, và mục tiêu đầu tiên chúng ta để cho một lệnh tìm cách thu hồi vốn. Nếu giá đi lên, đây là lệnh một lót, thì ta sẽ điều chỉnh như sau: chốt là điều chỉnh ngắn lại về đây, di chuyển điểm dừng lỗ để đạt được tỷ lệ là 1-1. Vậy mà chấp nhận như thế này. Lúc này tại sao phải di chuyển như vậy? Bởi vì trong quá trình giao dịch các bạn phải biết rằng ta có hai thông số, đó là tỷ lệ thắng, Xanh gọi là xác suất thắng thì đúng hơn, xác suất thắng và tỷ lệ lợi nhuận. Đôi lúc các bạn thấy xác suất thắng nó rất là cao. Trong trường hợp này xác suất thắng rất cao, lên rất cao. Và làm thế nào để biết là xác suất thắng cao? Chúng ta phải hỏi phương pháp của bạn. Phương pháp của bạn có cho bạn biết được khi nào xác suất thắng là cao hay không? Phương pháp giao găm của Xanh có cách tính
về xác suất thắng, và Sanh đã hướng dẫn rất nhiều lần và có cả công cụ lập kế hoạch để đưa ra và tính được xác suất thắng. Sau đó chúng ta sẽ xem tỷ lệ lợi nhuận. Lợi nhuận thì ai cũng nhìn thấy, ai cũng biết cả, và ai cũng có thể làm được, nhưng mà xác suất thắng thì không mấy người làm được đâu. Các bạn phải nhớ, những người chuyên nghiệp họ có là có cái này, còn những người bình thường thì nhìn vào tỷ lệ lợi nhuận là ham. Nhưng không, Sanh bảo là xác suất thắng quan trọng lắm. Lúc này mình cứ cho rằng là xác suất thắng cao thì chúng ta cứ vào lệnh như này ha, kệ nó, cho thị trường di chuyển đi. Lúc này ta có kết quả như sau: thị trường nó đã di chuyển và chúng ta đã thu hồi khoản thua lỗ trước đó, đúng không? Chúng ta đã đứng dậy từ vũng bùn của mình. Khi sử dụng các mô hình mình sai thì mình phải thu hồi vốn, và nhiệm vụ của thu hồi vốn đã hoàn thành. Còn lại một lệnh, lệnh này chúng ta làm gì? Có để dừng lỗ này không? Không. Qua những bài học và kinh nghiệm trên thị trường, chúng ta rút tỉa lại. Nếu mình sai, mình tiếp tục là dừng lỗ một cây nấy, và lúc này ta không đặt dừng lỗ ở đây, ta điều chỉnh dừng lỗ ngắn lại, dùm Sanh dừng lỗ ngắn lại. Bởi vì khi xác suất thắng nó cao, sau nhiều lần thị trường lên và xuống và nó quay trở lại, mô hình của mình vẫn đúng. Mình xui là do lý do là thị trường nó dính vào khoảng thời gian là cuối năm và có kỳ nghỉ lễ, rồi có khoảng trống giá, thì mình xui là mình bị quét cái rau nấy ở đây. Thì đó là do yếu tố khách quan, là do thị trường nghỉ lễ cuối năm thôi. Còn bình thường thì ok, mình chấp nhận là giá quay trở lại. Và ta phải biết một bài học như sau: những thứ gì không làm chúng ta chết thì nó sẽ làm chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn, đúng không? Nó không làm cho mình bị thiệt hại gì thì chúng ta sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Thì Sanh thấy ở đây giá sau nhiều lần giảm xuống đến cuối cùng nó cũng đã lên trở lại. Và ở đây ta tiếp tục nhìn vào trong mẫu hình. Khi đi lên mình giữ im một lệnh này, nhưng lệnh này mình sẽ không đặt dừng lỗ xa theo đúng phương pháp nữa. Ta sẽ đặt dừng lỗ ở bên dưới, ở bên dưới vùng cản. Và nếu có nến đỏ một lần nữa đóng ở dưới vùng cản thì chúng ta lại lỗ y chang cũ. Và các bạn hãy so sánh là cái lần lỗ trước đó các bạn, thì nó cũng chỉ có một lệnh và một cái khoản lỗ ngắn ngắn. Lần tiếp theo bạn thu hồi vốn, thu hồi khoản lỗ, rồi bạn lại bị lỗ, bạn cũng chỉ lỗ có một lệnh và với một khối lượng nhỏ. Và nếu lần này đi chăng nữa thị trường có quay đầu giảm xuống thì bạn cũng y chang cái quả cũ, là cũng lỗ một đoạn nhỏ và với khối lượng nhỏ. Hãy xem thử bài toán mà Tiên Xanh đang chỉ cho bạn là gì. Bạn thua lỗ nhỏ, đúng không? Và với một cái khối lượng nhỏ, khối lượng giao dịch nhỏ và số tiền nhỏ. Đấy, đúng không nào? Thua lỗ có một số tiền nhỏ vì khối lượng giao dịch của bạn nhỏ và dừng lỗ của bạn ngắn. Vậy Xanh tin chắc rằng các bạn sẽ rất thoải mái cho thị trường, bởi vì chúng ta muốn kiếm một khoản lợi nhuận lớn, chúng ta phải chấp nhận cho các thua lỗ nhỏ nó được xảy ra. Và hãy xem thua lỗ là một phần của bài học, thua lỗ là một phần của sự phát triển và sự khôn ngoan. Vậy giá nó đi thế này, cứ để nó ha. May quá cuối cùng nó cũng đạt được TP. Thế thì TP đánh đâu? Nhưng nhiều khi chúng ta không tồn tại được ở trên thị trường, ta không giữ lại được, và có nhiều khi là ta chốt non đầu lỗ thì ta ăn đủ. Vậy ngày hôm nay các bạn đã học được kỹ năng đầu tiên mà Tiên Xanh muốn chỉ cho bạn trong quá trình xử lý tình huống. Đó là khi giao dịch theo mẫu hình, gặp trường hợp giá đi lòng vòng, gặp trường hợp thị trường ra đi, gặp trường hợp thị trường nghỉ lễ, thì ta xử lý thế nào? Xanh đã chỉ cho bạn. Bước đầu tiên, hãy chia vốn làm 3 lệnh. Bước thứ hai, hãy đặt ra các nguyên tắc cho kế hoạch của bạn, cho phương pháp của bạn. Và nguyên tắc ở đây bạn sẽ cần có nguyên tắc để xử lý lệnh sớm. Nếu bạn sai, bạn phải cắt lỗ sớm. Tiếp theo, bạn để phần còn lại lệnh của mình theo đúng điểm dừng lỗ. Tuy nhiên, khi thị trường nó đã đi và nó đi quá xa, lấy ví dụ là bạn muốn kiếm tiền trong vòng 1 ngày 2 ngày, nhưng mà giá nó đi hết hạn luôn, nó đi sang 4 5 ngày luôn, thì lúc đó bạn phải cân nhắc là ta dừng lỗ thì dừng lỗ cho nó hợp lý, không bao giờ để dừng lỗ quá lớn gây ra những cú sốc tâm lý. Ta điều chỉnh điểm dừng lỗ như sau: trường hợp nếu có đang giữ lệnh và giữ 2 đến 3 lệnh thì ta sẽ điều chỉnh dừng lỗ lại. Một lệnh ta cắt lỗ sớm, một lệnh ta dừng lỗ ngắn lại, và một lệnh ta để im. Tức là ta định hình rõ trong lối tư duy của mình, không bao giờ để thua lỗ đủ của thị trường. Nếu thua lỗ thì mình thua lỗ ít, ít hơn người ta một xíu. Ví dụ mình định hình thua lỗ 100 đô thì chỉ thua lỗ là 60 70 đô thôi. Không bao giờ để thị trường lấy đủ của mình, bằng cách là chia vốn ra và dừng lỗ từng phần.
Việc dừng lỗ từng phần giúp bạn tồn tại, vẫn còn lệnh để tồn tại thị trường, và nếu thị trường nó quay lại đúng kế hoạch thì cái lệnh tồn tại đó sẽ giúp cho bạn thu hồi vốn và kiếm được một ly cà phê, một bát phở, thay vì bạn cố sống cố chết, bạn gồng lỗ, bạn nạp tiền vào để gồng, và nếu may mắn đi lên thì bạn kiếm được một ngôi nhà, một cây xe. Điều đó là nó mang tính chất cờ bạc. Còn với một nhà giao dịch chuyên nghiệp, họ định hình là nếu lỗ thì lỗ ít, nếu lời thì họ sẽ thu hồi toàn bộ số tiền vốn và họ sẽ dư ra được một khoản để ăn ăn sáng, để tồn tại. Và sau khi tồn tại, họ sẽ tìm kiếm một cái cơ hội khác để làm lại một kèo thơm hơn, một kèo đẹp hơn. Thì ở đây là những yếu tố xui rủi, thì không ai biết được xui rủi sẽ đến khi nào, nhưng chúng ta phải luôn có cái kỹ năng để xử lý tình huống xui rủi. Vậy ngày hôm nay các bạn đã học được tư duy, cách xử lý và các quy trình. Thì bước thứ nhất là chúng ta chia vốn ra làm 3 lệnh. Bước thứ hai mình đặt ra các nguyên tắc để cắt lỗ và cắt lỗ sớm. Bước thứ ba chúng ta phải luôn luôn làm sẵn sàng để vào lệnh lại, hoặc tìm cách để giữ một lệnh nhỏ để nuôi theo thị trường. Mục đích chúng ta vào lệnh lại là chúng ta đi theo kế hoạch và phương pháp, bởi vì kế hoạch phương pháp không có sai thì chúng ta vẫn cứ vào. Đa số là do thị trường gặp những thời điểm xui rủi thì chúng ta phải chấp nhận là xử lý tình huống. Còn phương pháp không sai, cứ vào lại bình thường và cố gắng là nuôi một lệnh để lấy cái lệnh đó, tuy là nó nhỏ, khối lượng nó nhỏ thôi, nhưng mà nó ăn được nhiều, ăn đủ thì nó sẽ giúp ta thu hồi vốn, được chưa? Và cứ sau mỗi lần các bạn làm thì các bạn phải nhớ, mục tiêu của một nhà giao dịch không phải là kiếm lợi nhuận khổng lồ, mà là kiếm lợi nhuận bền vững. Mục tiêu của nhà giao dịch không phải là rủi ro lớn, lợi nhuận lớn, không phải. Nếu mà làm như vậy thì George Soros hay là những nhà giao dịch chuyên nghiệp họ đã chết hết rồi. Chanh nói các bạn là hãy làm thế nào để mà rủi ro ở trong giới hạn có thể chấp nhận, không phải là rủi ro lớn, không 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 rủi ro lớn, rủi ro ở trong giới hạn có thể chấp nhận, và lợi nhuận ở mức độ hài lòng. Rủi ro chấp nhận, lợi nhuận hài lòng. Hãy hài hòa, bởi vì các bạn là một nghệ nhân trong quá trình giao dịch, đúng không nào? Rồi, xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye, xin chào và hẹn gặp lại. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Xanh là hay và hữu ích, hãy ủng hộ Xanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Xanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.